Trong Đấu La Đại Lục, Đường Tam phải nói là vô cùng may mắn. Điều này cũng bởi vì trong quá trình hoàn thành 9 khảo hạch và trở thành hải thần, Đường Tam đã vô số lần được hải thần chân chính xuất hiện giúp đỡ. Thế nhưng, sở dĩ Đường Tam nhận được sự giúp đỡ tận lương này, một phần là do cách truyền thừa của hải thần. Còn một điều bí mật nữa, đó chính là hải thần đã sớm biết được ý đồ chọn Đường Tam là người kế nhiệm của Tu La Thần. Cũng bởi điều này, hải thần đã quyết định đi trước một bước, ra sức giúp đỡ Đường Tam để hắn nhanh chóng hoàn thành truyền thừa thân vị hải thần. Tới lúc đó, gạo đã nấu thành cơm, cho dù địa vị của Tu La tại thần giới có cao đến mức nào đi nữa, cũng không có khả năng muối mặt cướp đoạt Đường Tam trở lại. Và liệu rằng để thực hiện kế hoạch đó, hải thần đã làm như thế nào để giúp đỡ Đường Tam hoàn thành truyền thừa thân vị một cách nhanh nhất? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem hải thần đã xuất hiện mấy lần để trợ giúp Đường Tam các bạn nhé. Đầu tiên, có lẽ chúng ta phải nhắc tới bảo vật Hán Hải Càn Khôn Cháo mà Tuyết Dạ Đại Đế đã tặng cho Đường Tam. Chính nhờ bảo vật này mà Đường Tam mới nhận được thần niệm mà hải thần lưu lại tại nhân gian. Và rồi, trong hành trình tới Hải Thần Đảo, mặc dù Đường Tam đã phải đối mặt với hồn thú gần 100 vạn năm là Thâm Hải Ma Kinh Vương. Thế nhưng, nhờ có bảo vật Hán Hải Càn Khôn Cháo lưu lại thần niệm của hải thần, trong khoảnh khắc cận kề với sinh tử, Đường Tam đã rất may mắn khi được hải thần xuất hiện và cứu mạng. Tiếp theo, khi đi tới Hải Thần Đảo và nhận được 9 khảo hạch của hải thần, trong khảo hạch thứ 2, vì xảy ra hiểu nhầm, Đường Tam đã suýt chút nữa bị ma hồn Đại Bạch Sa Vương lấy mạng. Rất may, hải thần lại một lần nữa xuất hiện khiến ma hồn Đại Bạch Sa Vương tỉnh táo trở lại. Vì vậy, Đường Tam cũng thoát khỏi nguy hiểm trong gang tấc. Tiếp theo, trong quá trình rút ra hải thần Tam Xoa Kích, hải thần cũng một lần nữa dùng thần niệm của mình đi sâu vào thức hải của Đường Tam và nhắc nhở hắn cách rút ra Tam Xoa Kích. Bên cạnh đó, còn chỉ bảo hắn đường đi trong những khảo hạch tiếp theo. Và sau khi rút ra Tam Xoa Kích trở về đất liền, trong trận chiến đối mặt với Bỉ Bí Đông 99 cấp, Đường Tam khi đó đã gần như phải bỏ mạng. Thế nhưng một lần nữa, hải thần lại xuất hiện và dùng 3 thức đầu tiên trong Hoàng Kim Thập Tam Kích đánh cho hồn kỹ thứ 9 bất tử chi thần của Bỉ Bí Đông vỡ tan. Nhờ vậy, ông cũng giúp cho người truyền thừa của mình chạy thoát. Và sau đó, cũng trong cái ngày Đường Tam thành công hấp thu liềm 3 cái hồn hoàn có tu vi 9 vạn 9.000 năm, Thiên Nhận Tuyết sau khi trở thành thiên sứ thần đã phát hiện ra tung tích của Đường Tam. Bởi vậy, nàng đã nhanh chóng tiếp cận và giao chiến với Đường Tam một trận chiến hết sức ác liệt. Thế nhưng khi đó, Đường Tam mặc dù đã 96 cấp, tuy vậy so về khả năng chiến đấu với một vị thần là hoàn toàn không thể. Bởi vậy, Đường Tam lúc này chỉ biết dùng mưu mẹo của mình mà chạy thoát khỏi sự truy đuổi của Thiên Nhận Tuyết mà thôi. Thế nhưng tới cuối cùng, Đường Tam vẫn không thể chạy thoát. Trong một kích cuối cùng, Thiên Nhận Tuyết dưới một kích mạnh mẽ chuẩn bị lấy mạng Đường Tam thì đột nhiên hải thần lại một lần nữa xuất hiện. Lần này, ông đã phải dùng toàn bộ thần niệm còn lại của mình mới đỡ được cho Đường Tam một kích uy lực của Thiên Nhận Tuyết. Và cũng bởi vì lý do này, hải thần chi tâm trên Tam Xoa Kích đã bị vỡ nát, khó khăn khi hoàn thành truyền thừa, một bước cuối cùng càng tăng thêm phần khó khăn. Đúng vậy, sau trận chiến này, Đường Tam sau khi lấy được mạng Thâm Hải Ma Kinh Vương đã về tới Hải Thần Đảo để tiếp nhận truyền thừa thân vị. Và cũng bởi vì Đường Tam không có hải thần chi tâm, khó khăn trong việc truyền thừa thân vị đã gia tăng lên rất nhiều. Hơn nữa, hải thần cũng biết Tu La Thần cũng đang nhăm nhe xem vào việc truyền thừa thân vị của Đường Tam. Bởi vậy mà sau đó, hải thần đã tức tốc chạy đến không gian truyền thừa mà nhắc nhở, cùng với đó là chỉ điểm cho Đường Tam để hắn có thể hoàn mỹ truyền thừa thân vị hải thần. Và cuối cùng, cũng không phụ sự kỳ vọng và sự giúp đỡ của hải thần, Đường Tam đã hoàn mỹ thành công truyền thừa thân vị hải thần. Thế nhưng, với hải thần, ông chỉ có một điều tiếc nuối nhất, chính là việc mặc dù đã để Đường Tam thành công tiếp nhận thân vị hải thần, thế nhưng sau đó, với mưu mẹo của Tu La Thần, ông vẫn phải chia sẻ người thừa kế. Điều này cũng bởi vì trong trận chiến tại thành Gia Lăng Quan, với một chút tác động tới từ Tu La Thần, Đường Tam sau đó cũng đã thành công tiếp nhận thần vị Tu La Thần và đồng thời sở hữu 2 thần vị là hải thần cùng Tu La Thần. Thật tức hết chỗ nói đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.